bài thơ 28 chữ đánh sụp ý chí chiến đấu của 30 vạn quân xâm lược. Không cần đến vạn mũi tên, bằng cách nào một giọng đọc bí ẩn trong đêm khuya lại có thể bẻ gãy hoàn toàn tinh thần của một đại quân phương Bắc hung hãn. Hãy cùng giải mã đòn tâm lý chiến thiên tài này. Đêm mùa đông năm 1077, không gian dọc bờ sông Như Nguyệt chìm vào sự tĩnh mịch đến đáng sợ. Sương mù lạnh giá cuồn cuộn che phủ mặt nước. Thỉnh thoảng chỉ có tiếng gió lùa qua các kẽ lá tre và tiếng sóng vỗ ị oạt vào mạn tường. Nằm ở bờ Bắc, hàng vạn quân Tống co ro trong lều trại. Họ vừa trải qua những ngày chiến đấu nghẹt thở, mệt mỏi vì chứng khí miền nhiệt đới và hoang mang trước sự kiên cường của quân dân Đại Việt. Đúng vào thời khắc giữa đêm khuya thanh vắng, từ trong ngôi đền cổ thờ hai vị thần sông nằm sát đồn trại giặc, một âm thanh lạ lẫm bỗng nhiên cất lên. Âm thanh ấy không phải tiếng tù và, cũng không phải tiếng gươm đao va chạm. Đó là một giọng nói vang vọng, trầm hùng như dội xuống từ cõi không gian vô tận. Cụ thơ đành thép vang lên, xé tan màn đêm tịch mịch. Hàng vạn binh sĩ phương Bắc tròn tỉnh, dùng mình run rẩy. Họ nghĩ rằng thần linh đất Việt đã thực sự hiển linh để tuyên án tử cho kẻ xâm lược. Nhưng sự thật là gì? Lời sấm truyền ấy là ma thuật tâm linh hay là một vũ khí âm thanh được thiết kế chính xác đến từng cm? Để hiểu được sức mạnh của bài thơ thần, chúng ta phải quay lại một thời gian về những năm 70 của thế kỷ 11. Lúc bấy giờ, nhà Tống ở phương Bắc đang rơi vào khủng hoảng kinh tế và chính trị sâu sắc. Để cứu vãn tình thế và củng cố uy quyền, Tể tướng Vương An Thạch đã xúi giục Tống Thần Tông tiến hành cuộc chiến tranh xâm lược Đại Việt với tư tưởng nếu thắng, Thế Tông sẽ mạnh lên. Nhận diện được nguy cơ từ sớm, Thái úy Lý Thường Kiệt đã đưa ra một quyết định quân sự táo bạo đi trước thời đại. Ngồi yên chờ giặc không bằng đem quân ra trước để chặn mũi nhọn của giặc. Năm 1075, ông chủ động cất quân đánh sang các căn cứ quân sự Ung Châu, Khâm Châu, Điêm Châu của nhà Tống, phá hủy toàn bộ lương thảo, kho tàng và phương tiện chiến tranh của địch, rồi nhanh chóng rút về nước. Cú đòn phủ đầu này làm rung chuyển triều đình nhà Tống. Tức giận vì bị đòn đau, năm 1076, Tống Thần Tông dốc toàn lực quốc gia. Họ huy động 10 vạn quân sĩ tinh nhuệ, 1 vạn ngựa chiến cùng 20 vạn dân phu dưới sự chỉ huy của hai danh tướng Quách Quỳ và Triệu Tiết, ồ ạt tràn xuống phương Nam. Ít ai biết rằng trước khi dùng đến thơ thần, Lý Thường Kiệt đã chuẩn bị sẵn một pháo đài chưa từng có trong lịch sử để đón thảm họa này. Pháo đài đó là gì? Nhận thấy quân giặc có lợi thế vượt trội về quân số và kỵ binh, Lý Thường Kiệt đã chọn sông Như Nguyệt, một nhánh sông của sông Cầu nằm ở vị trí chiến lược, chặn đứng con đường tiến vào kinh thành Thăng Long để làm trận địa quyết chiến. Trên bờ nam sông Như Nguyệt, ông cho đắp một tuyến lũy bằng đất cao ngất ngưởng, dài hàng chục km. Phía trên lũy, quân ta cắm vô số cọc tre dày đặc. Dưới sông là lực lượng thủy quân cơ động sẵn sàng đánh chặn. Bức tường thép Như Nguyệt trở thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Khi quân Tống tiến đến bờ Bắc, Quách Quỳ liên tục cho quân đóng bè lớn, bắc cầu phao vượt sông, mở các trận tấn công cuồng phong nhằm chọc thủng phòng tuyến. Nhưng lần nào cũng vậy, khi quân Tống vừa bước chân lên bờ Nam, họ lập tức rơi vào bẫy, bị quân ta từ trên lũy dội mưa tên và xông xuống tiêu diệt. Sông Như Nguyệt nhuốm đỏ máu giặc. Sau nhiều đợt tấn công thất bại đẫm máu, Quách Quỳ đành phải hạ lệnh dừng quân, đắp lũy cố thủ ở bờ Bắc, chờ thủy quân Tống sang viện trợ. Trận chiến rơi vào thế giằng co nghẹt thở, cả hai bên đều đã kiệt sức. Nước cờ quân sự đã rơi vào bế tắc, và chính trong khoảnh khắc sinh tử đó, một kế hoạch tâm lý chiến điên rồ nhưng thiên tài đã được kích hoạt. Mặc dù chặn đứng được bước tiến của địch, nhưng Lý Thường Kiệt hiểu rất rõ bài toán chiến lược. Đội quân 30 vạn người của nhà Tống vẫn còn rất đông. Nếu kéo dài thời gian, quân ta sẽ tiêu hao sinh lực,
Ngược lại, phía quân Tống cũng đang đối mặt với thảm họa. Lương thực cạn kiệt, thủy quân Tống bị chặn ngoài biển không thể vào hỗ trợ. Và chứng khí vùng nhiệt đới bắt đầu khiến hàng ngàn lính Tống sinh bệnh, chết dần chết mòn. Lý Thường Kiệt nhận ra đây là thời cơ vàng. Ông hiểu rằng đánh vào lòng người là đòn đánh tàn khốc nhất. Quân Tống xa quê hương lại vô cùng mê tín vào thần linh. Nếu có thể đánh sụp tinh thần chiến đấu vốn đã lung lay của họ, chiến thắng sẽ thuộc về Đại Việt mà không cần hao tốn quá nhiều máu xương. Mục tiêu được chọn là ngôi đền thờ hai vị anh linh dân tộc Trương Hống và Trương Hát, những vị tướng kiệt xuất bên bờ sông Như Nguyệt. Lý Thường Kiệt chọn ra những binh sĩ có chất giọng vang khỏe, trầm hùng nhất, bí mật đột nhập vào đền giữa đêm khuya để thực thi nhiệm vụ đặc biệt. Đêm hôm ấy, bóng tối nuốt chửng toàn bộ sông trận Như Nguyệt. Doanh trại quân Tống chìm trong sự mệt mỏi và nỗi sợ hãi mơ hồ. Giữa không gian tịch mịch, từ trong đền thờ, một âm thanh vang dội bất ngờ cất lên. Nhờ kiến trúc mái vòm của đền và mặt nước sông, âm thanh vang vọng ra ngoài như tiếng sấm chuyển trên cao. Nam quốc sơn hà nam đế cư, tuyệt nhiên định phần tại thiên thư. Như hà nghịch lỗ lai dâm phạm, ngữ đẳng hành cán thủ bại thư. Sông núi nước Nam vua Nam ở, rõ ràng sắc trời đã định sẵn. Cớ sao cướp nước lại xâm phạm, chúng mày nhất định sẽ tan tành. Câu thơ ngắn gọn nhưng chứa đựng sức mạnh ngàn cân. Nó không chỉ là lời khẳng định chủ quyền thiêng liêng, mà còn là bản án tử hình báo trước cho quân xâm lược. Tác động của vũ khí âm thanh này khủng khiếp ngoài sức tưởng tượng. Binh sĩ Tống chuyển tai nhau rằng thần linh phương Nam đã xuất hiện. Sự hoảng loạn lan ra như càn quét qua từng lều trại. Tinh thần chiến đấu của 30 vạn quân giặc hoàn toàn sụp đổ chỉ sau một đêm. Nhận thấy tinh thần quân giặc đã sụp đổ hoàn toàn, Thái úy Lý Thường Kiệt lập tức phát lệnh tổng tấn công. Quân ta từ bờ Nam vượt sông Như Nguyệt, đánh thẳng vào doanh trại hoảng loạn của địch. Quân Tống thua to, thây chất đầy đồng, tướng giặc Bắc Quỳ chỉ còn biết co cụm cố thủ trong vô vọng. Nhưng đến đây, thiên tài của Lý Thường Kiệt mới thực sự tỏa sáng. Biết rằng nhà Tống là một đế chế lớn, nếu tiêu diệt đến cùng sẽ khiến triều Tống liều mạng trả thù, gây chiến tranh miên man. Bằng sự mưu trí kiệt xuất, Lý Thường Kiệt chủ động đề nghị giảng hòa, mở cho Bắc Quỳ một con đường sống để rút quân về nước mà vẫn giữ được thể diện cho hoàng đế nhà Tống. Bắc Quỳ mừng rỡ chấp nhận ngay và vội vã rút quân. Cuộc chiến kết thúc thắng lợi rực rỡ, bảo toàn trọn vẹn nền độc lập cho nước nhà. Trận chiến sông Như Nguyệt năm 1077 không chỉ là một chiến công quân sự trái lọi, mà còn là minh chứng cho đỉnh cao trí tuệ Việt Nam. Bài thơ Nam Quốc Sơn Hà đi vào lịch sử như bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên của dân tộc, một di sản tinh thần bất tử về lòng tự tôn và ý chí cực cường. Lý Thường Kiệt đã chứng minh rằng sức mạnh vĩ đại nhất không nằm ở số lượng thương đao, mà nằm ở trí tuệ, sự mưu trí và lòng yêu nước cháy bỏng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng MP trong hồ sơ lịch sử hôm nay. Bạn cảm nhận thế nào về đòn tâm lý chiến này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nhé. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục giải mã những trang sử huyền bí tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.